Kính chào quý vị và các bạn. Kênh YouTube Tôn giáo tín ngưỡng mời quý vị và các bạn cùng xem video với những nội dung chi tiết. 1. Tiểu sử Hòa thượng Thích Thanh Từ là ai? Quê thầy ở đâu? 2. Quá trình tu học Phật Pháp của Hòa thượng Thích Thanh Từ. 3. Những thành tựu nổi bật đã đạt được của Hòa thượng Thích Thanh Từ. 4. Hòa thượng Thích Thanh Từ quyết tâm khôi phục dòng thiền Trúc Lâm Yên Tử. 5. Hòa thượng Thích Thanh Từ hiện tại còn sống không? Bị bệnh gì? Quý vị và các bạn thân mến, Thiền sư Hòa thượng Thích Thanh Từ là bậc cao tăng nổi tiếng thời hiện đại của Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Hòa thượng là một nhà đại hoàng pháp, là một dịch giả và tác giả về Phật học có danh tiếng, là người có công lao nhiều nhất trong việc phục hưng dòng thiền phái Trúc Lâm Yên Tử mà ngày nay chúng ta đã thấy rõ sự phát triển và những công năng trong dòng thiền đó. Tên tục của Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ là Trần Hữu Phước, sinh vào ngày 24 tháng 7 năm 1924 tại quê hương ấp Tích Khánh, xã Thiện Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Cần Thơ xưa, nay thuộc tỉnh Vĩnh Long. Cả cuộc đời Hòa thượng đã cống hiến hết mình cho đạo Phật, thầy đã chu du trên toàn thế giới để truyền bá những kiến thức vi diệu trong Phật Pháp. Hiện tại Hòa thượng tuổi đã khá cao nên sức khỏe có phần rất yếu. Với bài tổng hợp này, kênh YouTube Tôn giáo tín ngưỡng mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về tiểu sử bản thân, cuộc đời sự nghiệp và những thành tựu của Đại lão Thiền sư Hòa thượng Thích Thanh Từ sau đây. 1. Tiểu sử Hòa thượng Thích Thanh Từ là ai? Quê thầy ở đâu? Đại lão Thiền sư Hòa thượng Thích Thanh Từ có tên tục là Trần Hữu Phước, tên pháp danh là Thích Thanh Từ, sau này thầy đổi lại tên húy là Trần Thanh Từ. Thầy sinh vào ngày 24 tháng 7 năm 1924 tại quê hương ấp Tích Khánh, xã Thiện Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Cần Thơ xưa, nay thuộc tỉnh Vĩnh Long. Thân phụ của thầy là ông Trần Văn Mão, thân mẫu là bà Nguyễn Thị Đủ. Thầy sinh ra và lớn lên tại quê hương Vĩnh Long, Việt Nam. Thân phụ của thầy theo nghiệp nho từ khi còn nhỏ, giữ nếp sống giản dị, thanh cao. Ông là một tín đồ của đạo Cao Đài. Mẫu thân của thầy là bà Nguyễn Thị Đủ, quê quán ở làng Thiện Mỹ, quận Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long. Bà Nguyễn Thị Đủ là một người chân chất hiền lành, làm ăn tần tảo, sớm tối tận tụy, hy sinh cả đời vì chồng vì con. Thiền sư Hòa thượng Thích Thanh Từ tuy là thầy sinh ra trong một gia đình có hoàn cảnh khó khăn cơ hàn, thế nhưng thầy đã vượt lên chính mình với những tố chất nổi bật riêng ngay từ khi còn thơ ấu. Thầy thích đọc sách, có chí xuất trần, trầm tính và ít nói. Đặc biệt là thầy hết lòng hiếu thảo với phụ mẫu và thường xuyên đi làm việc thiện. Năm thầy lên 9 đến 10 tuổi, phụ thân cho thầy đi cùng lên Mốc Văn, Long Xuyên để thọ tang một người bác thứ ba trong gia đình. Thầy Thích Thanh Từ lần đầu tiên được theo cha đến thăm chùa Sơn Tiên ở tận trên núi Ba Thê để làm lễ cầu siêu cho bác. Nghe tiếng chuông chùa ngân vang cô tịch giữa khoảng thinh không, duyên xưa gặp lại, tự bao giờ như có một nỗi niềm giao cảm đã khiến Hòa thượng rung động, người bất thần xuất khẩu thành thơ. Non đình là nơi thú lắm ai, cảnh đó nhàn du của khách tài. Tiếng mõ công phu nhân tỉnh giấc, văng vẳng chuông hồi quá bi ai. Chí xuất trần của Hòa thượng Thích Thanh Từ có thể nói rằng từ đây đã nổi dậy. Thầy theo dòng đời chìm nổi và nhất là trong cuộc sống thời loạn lạc, Hòa thượng thêm đau xót và thấm thía những nỗi thống khổ tận cùng của con người. Vì thế chí xuất trần của Đại lão Hòa thượng càng thêm mãnh liệt hơn. Tâm niệm của thầy luôn ấp ủ là nếu tôi không thể làm một viên đan dược thần kỳ để cứu tất cả các căn bệnh cho chúng sinh, thì ít ra tôi cũng là một viên thuốc bổ có thể giúp ích cho nhiều người bớt khổ. Hữu quả ắt hữu nhân, cánh cửa thiền môn đã hé mở, con đường sáng đã đón thầy rẽ sang từ hôm đó. Hòa thượng đã đến chùa Phật Quang, làm công quả được 3 tháng, vào đúng ngày rằm tháng 7 năm 1949, khi nghe tiếng mõ tiếng chuông thúc giục và thiền môn đã mở cánh cửa đón chào, thầy quỳ lại xin phép phụ mẫu cho mình đi xuất gia. Được cha mẹ đồng ý, nên thầy Thích Thanh Từ thấy trong lòng vui mừng hớn hở. Thầy quay trở lại chùa Phật Quang chính thức xuống tóc xuất gia và được sư tổ Thiện Hoa ban cho thầy pháp danh là Thanh Từ. Khi ước nguyện bấy lâu của thầy đã thành hiện thực, từ đó thầy theo tổ công phu Bái Sám siêng năng, vừa học giáo lý, vừa dạy các em nhỏ những bài giảng về Phật Pháp. Ngoài ra, thầy còn phụ sư tổ trong chùa, chăm sóc, trông nom hàng chục chú tiểu. Tuy công việc khá nhiều, nhưng thầy vẫn để tâm học những bộ kinh thư. 2. Quá trình tu học Phật Pháp của Hòa thượng Thích Thanh Từ. Trong 2 năm 1949 và 1950, Hòa thượng Thích Thanh Từ đã đến Phật học đường Phật Quang tại chùa Phật Quang để theo học lớp sơ đẳng năm thứ 3. Đến năm 1951, thầy bắt đầu học lên lớp trung đẳng. Cũng trong năm 1951 đã xảy ra binh biến tại chùa Phật Quang, sư tổ Thiện Hoa đã phải sơ tán tất cả các tăng chúng đến chùa Phước Hậu.
Thầy Thích Thanh Từ cũng đi cùng tất cả các chúng tăng trong đợt đó, và chính tại chùa Phước Hậu, thầy Thích Thanh Từ đã được thụ giới sa di do đàn đầu là Hòa Thượng Tổ Khánh Anh. Tới năm 1953, thầy Thích Thanh Từ theo bản sư là Tổ Thiện Hoa đến Sài Gòn để tiếp tục theo học lớp trung đẳng ở Phật học đường Nam Việt tại chùa Ấn Quang. Tại đây, thầy tiếp tục được thụ giới cổ túc do đàn đầu là Hòa Thượng Tổ Huệ Quang. Thầy Thích Thanh Từ đã theo học cao đẳng Phật học từ năm 1954 đến năm 1959 tại Phật học đường Nam Việt. Các thầy ra trường cùng đồng khóa với Hòa Thượng Thích Thanh Từ như quý thầy Từ Thông, thầy Huyền Vi và quý thầy Thiền Định. Trải qua lớp sơ đẳng, lớp trung đẳng và cao đẳng Phật học, sau gần 10 năm, đoạn đường tăng sinh của thầy Thích Thanh Từ kể như là đã hoàn tất. Thầy bắt đầu bước sang thời kỳ giáo hóa và giảng đạo. Thầy Thích Thanh Từ là một vị giảng sư rất có uy tín lúc bấy giờ trong giảng sư đoàn của Ban Hoàng Pháp và được đông đảo Phật tử xa gần kính trọng và quý mến. 3. Những thành tựu nổi bật đã đạt được của Hòa Thượng Thích Thanh Từ. Đại lão Thiền sư Hòa Thượng Thích Thanh Từ đã từng làm rất nhiều chức vụ quan trọng trong giáo hội Phật giáo từ năm 1960 đến năm 1964, cụ thể như những chức vụ Phó vụ trưởng Phật học vụ, giáo sư kiêm quản viện Phật học Huệ Nghiêm, vụ trưởng Phật học vụ, giảng sư viện Đại học Vạn Hạnh và các Phật học đường Từ Nghiêm, dược sư. Sau lễ hoàn khóa, cao trung chuyên khoa tại Huệ Nghiêm và dược sư, Hòa Thượng Thích Thanh Từ đã xin phép Tổ Thiện Hoa được về ẩn tu trên núi. Khi này thầy đã thật sự giã từ Phấn Bảng, giã từ Phật học viện, vì tứ chúng thầy đã miệt mài cùng 5 tháng, thế nhưng tăng ni 2 tiếng vẫn xoáy sâu vào lòng thầy, để sau này thầy trò lại gặp nhau, chút duyên ấy thêm càng son sắt trên đỉnh Tương Kỳ. Thiền sư Hòa Thượng Thích Thanh Từ vào tháng 4 năm 1966 đã dựng pháp lạc thất trên núi Tương Kỳ, Vũng Tàu. Ngôi thất lá, 4 thước đơn sơ vuông vức với bộ đại tạng kinh, thế nhưng một thiền tăng nghèo đã ấp ủ quyết nhận lại cho kỳ được một hạt châu vô giá của chính bản thân mình. 4. Hòa Thượng Thích Thanh Từ quyết tâm khôi phục dòng thiền Trúc Lâm Yên Tử. Rằm tháng 4 năm Mậu Thân 1968, với tuyên bố nhập thất vô hạn định của thiền sư Hòa Thượng Thích Thanh Từ, một lời nhất ngôn cửu đỉnh, thệ không xuất thất nếu đạo không minh. Thế là khép đôi cánh cửa sài, toàn thể môn nhân một lòng mong đợi, quy ngưỡng lên non. Tháng 7 năm 1968, thiền sư đã liễu đạt lý sắc không, thấu suốt bát nhã thật tướng. Trông qua tạng kinh từ con mắt bát nhã, đã được khai thông lời Phật, ý tổ. Thâm ý nhà thiền trong giáo lý Đại Thừa đã được thầy Thích Thanh Từ khám phá từ công phu thiền định của thầy. Đúng ngày mùng 8 tháng 12 năm 1968, thiền sư Thích Thanh Từ tuyên bố xuất thất giữa bao niềm hân hoan của hàng ngàn tăng ni, Phật tử trên toàn quốc. Nước cam lộ từ đây dưới khắp, suối từ bi trong vắt độ phàm nhân. Thất pháp lạc, xứng đáng là một linh hồn của dòng thiền chân không. Đánh dấu một giai đoạn chuyển mình, chính tại nơi đây, một bước ngoặt lớn trong cuộc đời tu hành của một vị thiền sư. Hoài bão tu thiền của thầy đã thai nghén bao năm trong đơn độc và thầm lặng, đến đây mới thật sự có điểm khởi phát và lớn dậy, để Phật giáo Việt Nam sau này vinh dự đón nhận một ngôi sao sáng, trang lịch sử, thiền sử Việt Nam khai mở, huy hoàng rực rỡ nhất vào cuối thế kỷ 20. Tôi là kẻ nợ của tăng ni và Phật tử, thiền sư nói, ai biết đòi thì tôi trả trước, còn ai chưa biết đòi thì tôi sẽ trả sau. Cả cuộc đời thầy đã dốc hết sức mình để tìm ra chính pháp, đặc biệt là thầy đã làm hồi sinh lại dòng thiền tông đã bị mai một từ cổ triều Phật Hoàng Trần Nhân Tông. Tạo điều kiện cho tu hành tinh tiến cho các tăng ni thì Phật pháp mới ngày càng lớn mạnh được. Niềm vui của thầy là hàng ngày thấy tăng ni tu hành tiến bộ. Hòa thượng nói, thầy gửi gắm hoài bão của thầy vào hết sự tu tập nỗ lực của các con. Tăng ni tu có niềm vui việc lớn được sáng, đó là biết thương, tưởng nhớ đến ta, bằng ngược lại thì thầy thật là chưa đủ phúc để được vui trước khi ta về với Phật. Bởi vì thiền tông Việt Nam là nguyện vọng khôi phục của thầy, đặc biệt là khôi phục thiền phái Trúc Lâm Yên Tử từ cổ triều Phật Hoàng Trần Nhân Tông, tâm nguyện của ta vẫn chưa được thành tựu. 5. Hòa Thượng Thích Thanh Từ hiện tại còn sống không? Bị bệnh gì? Đại hội đại biểu Phật giáo toàn quốc, Giáo hội Phật giáo Việt Nam lần thứ 8 đã suy tôn Đại lão Hòa Thượng Thích Thanh Từ, chính thức giữ ngôi vị Phó Pháp chủ Hội đồng chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Đại hội được tổ chức vào tháng 11 năm 2017. Đại lão thiền sư Hòa Thượng Thích Thanh Từ hiện tại vẫn còn sống, nhưng vì tuổi của sư cụ khá cao nên sức khỏe cụ có phần rất yếu vì do bệnh tuổi già. Cả một đời cụ đã chu du trên toàn thế giới để truyền bá tư tưởng Phật Pháp và thành lập vô số những thiền viện để làm nơi giảng dạy những phương pháp tu hành cho các tăng ni, Phật tử trong và ngoài nước. Tổng số Phật tử đã phát tâm quy y với Hòa Thượng là
84.860 người, trong số đó có 9.600 người ngoại quốc và 175.260 người trong nước. Nội dung video trên kênh Tôn giáo tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.